Hello, Mimi xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ dạy cho các bạn móc một cái chiếc túi ờ, kiểu mẫu rất là đơn giản thôi nhưng mà nó rất là sang trọng này các bạn. Đây là mình sử dụng cái sợi dệt 3mm á, cho nên là cái túi rất là đứng phơm luôn ha. Các bạn có thể là xách tay như thế này hoặc là có thể là đeo chéo nè. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn hãy nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Mẫu túi này thì mình sẽ sử dụng sợi dệt Cordy, cỡ sợi của nó là khoảng 3mm nha các bạn. Đây là mình sẽ rút ra từ từ như thế này rồi để mình móc thôi ha. Kim móc mình sẽ sử dụng cho sợi này là kim 3.5mm trở lên. Các bạn có thể là sử dụng kim 3.5 hoặc là 4mm cho cái cỡ sợi này đều được nha. Chuẩn bị cho mình thêm cái cắt len, kim khâu len nè, cái tag handmade. Rồi nếu mà các bạn muốn đeo chéo hoặc là quẩy gì sao đó thì chúng ta sẽ mua thêm cái khoen tròn này với lại cái gành cua ha. Có cũng được mà không có cũng không sao, tùy theo các bạn muốn xách tay hay là đeo vai hay là đeo chéo á. Rồi, toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ mình thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Cái loại sợi này nè các bạn, nó chắc đẹp mà nó có nhiều màu lắm. Bạn nào mà không thích cái màu này thì có thể là nhắn mình sẽ gửi cái bảng màu qua cho các bạn lựa chọn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt, móc lên 21 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Hoặc là bạn nào muốn cái size nó to hơn thì cứ khởi tạo cái mũi móc xích này nó nhiều hơn mình nha. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ 20 á, móc một mũi móc đơn. 17 chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn, tức là móc tới cái chân móc kế cuối ha. Đã là 18 mũi móc đơn chứ không phải là 17 ha các bạn, nãy mình nói nhầm. Cộng với cái mũi móc đơn đầu tiên là nãy giờ chúng ta đã móc được là 19 mũi móc đơn rồi đó. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái chân móc cuối đây nè, 3 mũi móc đơn cùng một chân. Sau đó là các bạn sẽ móc bên phía đối diện này. Đây nè, 18 mũi móc đơn ở bên phía đối diện nha. Đây là 1 2 3 4 5 và các bạn móc tới mũi móc đơn thứ 18 luôn nha. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối rồi. Bây giờ cái chân móc cuối này chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi móc đơn cùng một chân ha. Và các bạn sẽ trục mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Bây giờ chúng ta sẽ quy ước ha, mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Các bạn sẽ móc một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi V, tức là 2 mũi móc đơn cùng một chân đó. 18 chân móc tiếp theo các bạn lại móc 18x và các bạn móc tới x thứ 18 nha. Mình đã xong 18x rồi. Bây giờ tới cái cụm 3 mũi. Ở đây chúng ta sẽ móc mỗi chân là một V nha. Chúng ta sẽ có 3 V. V thứ nhất, mũi V thứ hai, V thứ ba. Và như vậy là chúng ta đã tăng xong mũi ở phía bên này. Các bạn lại móc 18 mũi x. 1 2 3. Và các bạn sẽ móc tới mũi x thứ 18 và ở cuối hàng còn 2 chân móc đó, các bạn lại móc mỗi chân là một V nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trục mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, chúng ta sẽ móc một x. Chân thứ hai các bạn sẽ móc một V. Ở chính giữa này các bạn lại móc là 18x ha. Móc xong 18x sẽ tới cái cụm 6 mũi ở phía này. Các bạn sẽ móc 1x 1V lặp lại 3 lần. Sau đó là chúng ta lại móc qua cái phía đối diện này, móc 18x. Còn 4 chân cuối cùng thì các bạn lại móc 1x 1V lặp lại 2 lần. Mình sẽ ghi công thức cụ thể móc ở phía trên màn hình ha. Các bạn sẽ móc hàng móc thứ 3, thứ 4 và hàng móc thứ 5 luôn.
cuối hàng móc thứ 5 thì mình sẽ gặp lại các bạn nha. Tại vì nó sẽ lặp lại mũi X và mũi V thôi, rất là đơn giản. Các bạn sẽ móc cái đáy ô von này tới cái hàng móc thứ 5 rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Mình đã móc xong 5 hàng này các bạn. Bây giờ mình sẽ cho các bạn coi cái chiều dài mà mình móc được ha, là khoảng 2.26.5 cm. Còn cái chiều rộng là 10 cm nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên cái phần thân túi. Thân túi thì chúng ta sẽ không có cần tăng mũi hay giảm mũi gì hết. Từ cái chỗ phía dưới này mình sẽ móc thẳng lên phía trên luôn. Cứ mỗi chân móc thì mình sẽ móc một mũi móc đơn nha. Và bây giờ các bạn sẽ móc xoắn ốc ở phía trên nha các bạn. Rồi móc cho mình nè, các bạn sẽ gỡ cái này ra. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim móc hàng móc thứ 6 ha. Các bạn thay vì chúng ta sẽ đâm kim vào nguyên cả chân móc như thế này, thì bây giờ ở hàng này chúng ta sẽ tạo cái hoa văn là chừa lại một nhánh ở phía bên ngoài, chúng ta sẽ móc một nhánh ở phía bên trong thôi nha. Và chúng ta sẽ không có đâm kim vào một nhánh như thế này, mà các bạn sẽ đâm kim vào một cái nhánh này kèm theo một cái cộng ở phía dưới nữa nè. Tức là chúng ta sẽ đâm kim qua cái nhánh này và cái nhánh này luôn ha, để cho cái mũi móc của chúng ta nó được cứng cáp hơn. Rồi các bạn sẽ kéo len qua và móc một mũi móc đơn. Ở đây các bạn cũng sẽ không có đâm kim vào một nhánh này không, mà các bạn sẽ đâm kim vào nhánh ở phía dưới luôn nè, đâm kim thêm nhánh ở phía dưới luôn, và chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Rồi ở đây cũng vậy nữa, các bạn cứ đâm kim vào hai cái nhánh này để mà chúng ta móc ha. Nè các bạn thấy là nó rất là cứng cáp luôn nè. Các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. Cuối hàng là ở cái điểm này thì chúng ta sẽ không có cần phải kết hàng chứ. Chúng ta nè, cái chân móc này là cái chân móc đầu tiên của chúng ta ở cái hàng thứ 6 này, thì các bạn vẫn đâm kim vào cái chỗ này nè để chúng ta móc một mũi móc đơn luôn. Tức là chúng ta sẽ không có cần phải kết hàng gì nữa hết trơn á. Cứ móc vòng lên tới cái độ cao mà các bạn mong muốn, thì lên tới bao nhiêu hàng bao nhiêu cm á, thì một lát nữa mình sẽ nói cho các bạn ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn, cứ móc xoắn ốc vòng lên tới cái độ cao. Một lát nữa mình sẽ đo và mình sẽ báo cho các bạn để mà mình hướng dẫn cho các bạn ở cái phần quay sách thêm nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc tới cái độ cao mà chúng ta mong muốn. Cứ hàng nào thì các bạn cũng vẫn chừa ra cho mình một cái nhánh như thế này nè, cứ đâm kim vào cái nhánh ở phía bên trong là được ha. Và chúng ta sẽ móc nguyên cái hoa văn đó, không có thay đổi gì hết. Đây các bạn, mình đã móc tới hàng móc thứ 30 ha. Bây giờ mình sẽ đo cho các bạn coi cái chiều cao mà mình móc nè. Mình móc được 22 cm nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy 4 cái đánh dấu ra để mà các bạn sẽ đánh dấu. Ở đây là cái hàng 20, cái hàng số 5 của mình là cái điểm này nè, mình giống thẳng lên ha, mình giống thẳng lên. Đây là cái chân móc đầu tiên của mình nè, là của hàng mới nè. Giờ là mình dừng ở chỗ điểm này là đúng rồi ha, ngay hàng móc thứ 30 nè. Giờ các bạn sẽ ốm hai cái này lại với nhau để cho nó đều ra và chia cho mình. Rồi chia cho mình ở chỗ này nè. Bây giờ mình sẽ nói với các bạn ở cái điểm màu vàng tới cái điểm màu hồng ha. Bây giờ mình sẽ đếm từ cái điểm màu vàng luôn. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Từ cái điểm màu vàng tới điểm màu hồng này là 21 chân móc. Rồi mình sẽ đếm cho các bạn điểm màu xanh tới cái điểm màu tím ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Rồi như vậy là nó đã đều hết hai bên này ha, 21. Rồi như vậy bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra ở phía bên trong, tức là chúng ta sẽ không có đếm cái chỗ màu tím tới màu vàng, mà chúng ta sẽ đếm cái chân móc kế bên nè. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Đây là 12 mũi ha. Và bên đây chúng ta không có đếm cái chân móc này, chúng ta đếm cái chân móc kế bên nè. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Rồi như vậy là chúng ta đã chia ô cho nó đủ hết rồi. 21, 21, 12 nha. Bây giờ các bạn sẽ làm cho mình ở cái phần phía bên tay phải này trước.
chúng ta sẽ móc những cái mũi móc đơn tới cái chỗ điểm màu tím này. Mình đã móc xong cái tới chỗ ghim đánh dấu màu tím này ha. Bây giờ từ ở cái đoạn này nè, các bạn sẽ móc lên một cái dãy móc xích bằng với cái chiều cao của quai cầm mà các bạn mong muốn ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc thử coi. 3, 4, 5. Mình đã móc được 30 mũi móc xích rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra ha. Và các bạn sẽ móc một mũi móc đơn vào đây. Bây giờ chúng ta sẽ móc từ cái chỗ cái điểm ghim đánh dấu màu vàng này nè tới cái chỗ ghim đánh dấu màu hồng. Mỗi chân sẽ là một mũi móc đơn ha. Rồi các bạn sẽ móc những cái mũi móc đơn. Chúng ta cũng sẽ móc vào cái nhánh ở phía bên trong nha. Mình đã móc tới cái phần đánh dấu bên đây rồi. Bây giờ chỗ này các bạn cũng sẽ móc lên những cái mũi móc xích bằng với mũi móc xích mà chúng ta vừa móc ở bên phía bên kia ha. Bên kia mình móc 30 thì bên đây mình cũng sẽ móc 30 mũi luôn nha. Rồi sau khi móc xong mũi móc xích thì các bạn sẽ gỡ cái ghim đánh dấu bên phía bên đây ra, và chúng ta sẽ móc vào chân móc chỗ đánh dấu này một mũi móc đơn. Và chúng ta sẽ móc những cái mũi móc đơn qua tới cái bây giờ chúng ta sẽ móc liên tục luôn ha, những cái mũi móc đơn qua tới cái chỗ dây bên đây, rồi từ dây bên đây chúng ta sẽ móc 30 mũi móc đơn luôn, rồi qua đánh vòng qua đây tới bên đây lại móc 30 mũi móc đơn và tới cuối hàng bên đây luôn ha. Mình đã móc tới cái đoạn dây móc xích rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào từng mũi móc để mà chúng ta móc mỗi chân là một mũi móc đơn ha. Ở đây là có 30 mũi móc xích thì các bạn sẽ móc 30 mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ móc cho mình từ ở phía bên này cho tới cái quai bên kia luôn ha. Rồi như vậy là chúng ta sẽ hoàn thành thôi. Rồi các bạn sẽ móc nha. Mình đã móc tới cái quai thứ hai luôn rồi nè các bạn. Thì chúng ta sẽ dừng lại ở chỗ giao nhau giữa cái phần thân túi với lại phần cái quai thứ hai ha. Các bạn sẽ trượt mũi vô trong đây luôn nè. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích đi, rồi chúng ta sẽ cắt len nha. Rồi rút nó thật chặt lại. Sau đó là các bạn sẽ lấy cái ghim đánh dấu á, chúng ta sẽ giấu cái cọng len thừa này. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu len nha. Và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái bước này ha. Chúng ta sẽ để hai tay ra vậy nè, các bạn sẽ để vô và chúng ta sẽ dùng xúc á, chúng ta chẹt cái phần miệng túi này nè cho nó ra thành chữ V xíu nha. Đó, các bạn ấy mạnh mạnh lên, tại vì cái mũi móc cái loại này nè nó rất là dày, cho nên là các bạn sẽ làm cái phơm lại cho nó V ra một xíu cho nó đẹp giống như gì nè. Đó, các bạn sẽ canh chỉnh lại như vậy là nó sẽ giãn cái mũi móc này ra ha, để cho cái sản phẩm của chúng ta, cái phơm nó được đẹp hơn. Cái loại nào cũng vậy chứ, các bạn sẽ canh chỉnh lại ở cái phơm á cho nó đẹp cái, rồi mình trang trí những cái khác. Len cũng vậy mà sợi cũng vậy. Rồi bây giờ thì một lát nữa các bạn sẽ may cái phần tát handmade này nè vô ở chính giữa này ha. Rồi cái phần qua đeo chéo các bạn thì chúng ta sẽ móc vô đây. Chúng ta làm một hàng mũi móc đơn là được ha. Rồi các bạn sẽ kéo cái phần sợi qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái khoen này nè, một mũi móc đơn trước đi. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình một cái dãy móc xích bằng với cái chiều dài mà chúng ta đeo chéo đó. Thì các bạn sẽ ngưng ha. Chúng ta sẽ móc lên khoảng 90 đến 100 cm tùy theo chiều cao. Mình đã móc xong cái dãy móc xích rồi đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái khoen này ha, móc vô 2 mũi móc đơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay qua đây, chúng ta sẽ móc vào cái mũi móc xích đó, là một mũi móc đơn nè. Những cái chân móc xích còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn ha. Các bạn móc tới cuối hàng luôn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi và nẹp cái phần len thừa luôn rồi ha.
Rồi các bạn sẽ móc cho mình một mũi trượt á, vô trong cái chỗ cái khoen nha. Sau đó là móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ cắt len, giấu cái phần len thừa này vào phía bên trong mũi móc như thế này luôn nha. Cái khoen tròn này nè các bạn sẽ gắn ở cái hàng chính giữa này ha. Đây, mình gắn vô chân móc á các bạn, để cho nó được chắc chắn nha. Đó, xong rồi các bạn sẽ móc cái này vô. Rồi, bên đối diện các bạn cũng sẽ làm tương tự ha. Vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công một cái chiếc túi hết sức là dễ thương luôn, rất là sang luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Meme bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.